Rồi, chào tất cả các bạn, quay lại với kênh máy móc cầm tay của mình nha. Thì hôm nay á, mình nói về pin. Thì mình mới về hàng mà mình vừa mới về nha. Đó là mình mới về 100 cell pin 18650, pin dùng cho máy khoan nha. Đây, một hộp luôn. Là 100 cell nha các bạn. Thì ai mua lẻ thì mình bán 40 nha các bạn. Nhưng mà chắc mình không bán đâu, pin này mình để mình dùng chứ mình bán có 100 xe mình bán cho mình không có dùng nữa nha. Pin này là pin Nonem nhưng mà chất lượng rất là tốt, thì rất nhiều anh em có test rồi, mình không nói nữa. Các bạn muốn test thì xem lại kênh của những anh em khác cũng dùng chung là pin như mình đây, kênh đam mê sáng tạo á. Thì mình thông số cái con pin này á, đó coi. Số pin này thì không có tên, nhưng mà nó là dòng xả nó là 10C nha các bạn, 5C chứ, 5C, dung lượng nó là 2500 mAh, là 2.5 A. Thì đóng một quả pin thì mình sẽ ghép đôi song song như này, để sẽ ghép song song, nó sẽ lên 5 A. Thì thường mình sẽ đóng pin cho các bạn là pin 5 A, mình đoán 5 A là như vậy đó. Và loại sạc mình sử dụng cho các bạn từ bây giờ là sẽ là sạc này, có hộp đàng hoàng nha các bạn, mà yên tâm chất lượng. Thì mỗi đợt thì có mỗi loại sạc khác nhau nha, nên các bạn mua hồi trước thì mình sạc khác, pin khác. Đợt này thì pin này sạc này vậy đó, nên không ai giống ai đâu các bạn. Nhưng mà chất lượng thì cũng na ná như nhau chứ không ai thua ai đâu đó. Sạc thì mình cũng nhập về vài chục cục thôi, tại mình không có số vốn nhiều đâu, mình vài chục cục làm hết thì mình mua nữa đó. Ai mua xe mà chắc mình không bán nha, mình chỉ nói thôi, nhưng mà ai cần quá thì mua, mình bán 40.000 một xe nha. Thì mình bán lẻ mà, họ bán 35, mình bán 40 nha. Họ bán 35 nhưng mà ít người bán 35 đó, toàn là bán lẻ 40 hết đó. Pin thì tất cả mình đã dán đầu pin cho các bạn hết luôn, 100 xe dán 10 phút mới sao nha các bạn đó. Pin rất là mới luôn, pin còn mới. Pin này chất lượng rất là tốt nha các bạn, bởi vì họ nhập hàng về thì họ test kỹ rồi nên họ mới nhập, chứ không phải là họ nhập tào lao đâu, nên mình cũng yên tâm. Pin sử dụng mình đóng các bạn, đây là 100 cell, 100 để mình tính thôi, 100 cell là chắc ghép được khoảng mười mấy khối là hết rồi đó. Con đóng mười mấy máy khoan là đã hết pin này, chứ không nhiều đâu đấy vậy. Các bạn phải nghĩ một cục pin mình đóng là 6 viên, một cục 6 viên là như đây rồi, thì đây chỉ được mười mấy cục thôi nha các bạn, nhiều chứ nhanh hết lắm.